Ngày 31 tháng 7 năm 1997, chuyến bay 14 của Fides có hành trình bay từ Singapore tới Niua, New Jersey của Mỹ, với các điểm dừng trung gian là Penang, Malaysia, tiếp theo là Đài Bắc, Đài Loan và sau đó là Anchorage, Alaska. Chiếc máy bay này được Fides đặt tên là Joshua thuộc dòng máy bay vận tải MD-11F, được đăng ký tại Hoa Kỳ với tên gọi N611FE. Chiếc máy bay này được chuyển giao mới cho Fides vào tháng 9 năm 1993. Chiếc máy bay này có tổng cộng 13.034 giờ bay và 2.950 chu kỳ bay. Một chu kỳ bay được định nghĩa là một lần cất cánh và hạ cánh, và chiếc máy bay này đã 2 lần gặp tai nạn trước đó. Vào tháng 1 năm 1994, khi nó bị hư hại phần dưới trong một lần hạ cánh tại sân bay quốc tế Memphis. Sau đó vào tháng 11 năm 1994, chiếc máy bay đã bị dập đuôi tại sân bay quốc tế Anchorage. Cơ trưởng của chuyến bay là ông Robert Freeman, 46 tuổi, gia nhập Fides vào năm 1988. Ông có 11.000 giờ bay, bao gồm 1.253 giờ bay trên MD-11. Cơ phó là ông Godin, 39 tuổi, người đã làm việc cho Fides từ năm 1994, từng là cựu phi công của lực lượng không quân Hoa Kỳ và có 3.703 giờ bay. Mặc dù chỉ có 592 trong số đó là với Fides, Godin chỉ có 92 giờ bay trên MD-11. Vào tối ngày 31 tháng 7, sau khi hoàn thành các chặng bay, Fides 14 lúc này đang chuẩn bị hạ cánh xuống đường băng 22R sân bay quốc tế Niua. Cả hai phi công lo lắng rằng đường băng quá ngắn để máy bay có thể dừng lại khi hạ cánh, vì trước đó máy bay đã khởi hành với một bộ đảo chiều lực đẩy không hoạt động, và các phi công đã biết về sự cố nhật ký bảo dưỡng của máy bay khi hệ thống phanh tự động không thể kích hoạt trong quá trình hạ cánh. Đó là lý do hai phi công muốn cho máy bay tiếp xúc với đường băng sớm hơn ngay từ đầu đường băng. Để máy bay tiếp xúc với đường băng sớm hơn, phi công đã cho máy bay hạ cánh với tốc độ nhanh hơn. Điều đó đồng nghĩa với việc máy bay sẽ va chạm mạnh với đường băng. Sau khi máy bay va chạm mạnh với đường băng, MD-11 đã nảy lên và phi công đã kéo mũi xuống. Máy bay tiếp xúc và rơi xuống và nảy lên trong lần chạm đất thứ hai, sau đó nghiêng sang phải. Bánh răng bên phải bị gãy và động cơ số 3 bên phải tiếp xúc với đường băng. Máy bay sau đó dừng lại bên phải đường băng, nằm ngửa và bốc cháy. Tất cả 5 người có trên máy bay đã kịp trốn thoát qua cửa sổ buồng lái và chỉ bị thương nhẹ. Máy bay bị lửa thiêu rụi ngay sau đó. Ủy ban An toàn Giao thông Vận tải Quốc gia NTSB đã tiến hành một cuộc điều tra đầy đủ về vụ tai nạn và kết luận rằng nguyên nhân xảy ra là do cơ trưởng điều khiển máy bay hạ cánh với tốc độ quá nhanh, với phần mũi được hạ xuống quá thấp, vì ông muốn cho máy bay hạ cánh sớm hơn, dẫn tới máy bay xảy ra hiện tượng porpoising, hay còn gọi là hiện tượng cá heo. Máy bay bị vỡ bình nhiên liệu sau lần chạm đất thứ hai gây cháy. Mười năm sau, vào ngày 23 tháng 3 năm 2009, chuyến bay 80 của Fides có hành trình bay từ sân bay quốc tế Bạch Vân, Quảng Châu, Trung Quốc đến sân bay quốc tế Narita, Nhật Bản. Chuyến bay 80 cũng sử dụng máy bay MD-11F như chuyến bay 14. Chiếc máy bay này được sản xuất vào năm 1994. Nó được hãng Delta Airlines sử dụng chở khách từ năm 1996 đến năm 2004. Máy bay được bán cho Fides vào tháng 10 năm 2004, khi Delta cho nghỉ việc đổi máy bay MD-11 để chuyển sang sử dụng các máy bay Boeing 767 và Boeing 777 hai động cơ, hiệu quả hơn trên các tuyến đường dài của hãng. Máy bay sau đó được Fides cải tạo lại thành máy bay chở hàng vào cuối năm 2006 với tên gọi N526FE. Nó được trang bị 3 động cơ Pratt & Whitney PW4000. Cơ trưởng của chuyến bay là ông Mosley, 54 tuổi và cơ phó là ông Pino, 49 tuổi. Cơ trưởng Mosley, một cựu phi công chiến đấu của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, đã làm việc cho Fides từ ngày 1 tháng 7 năm 1996 và đã tích lũy hơn 12.800 tổng số giờ bay trong sự nghiệp, bao gồm 3.648 giờ bay trên MD-11.
Cơ phó Pino, một cựu phi công C-5 Galaxy trong không quân Hoa Kỳ, gia nhập FedEx vào năm 2006 và đã tích lũy hơn 6.300 tổng số giờ bay trong sự nghiệp, 879 trong số đó trên MD-11. Sau khi thực hiện chuyến bay qua đêm khoảng 1.800 dặm, tương đương 2.900 km từ Quảng Châu, Trung Quốc, phi hành đoàn đã tiếp cận sân bay Narita bên ngoài Tokyo vào sáng sớm, và người cầm lái lúc này là cơ phó Pino. Các máy bay khác hạ cánh trước chuyến bay 80 đã báo cáo có gió mạnh ở độ cao dưới 600 m, và thông tin này được ATC chuyển tới phi hành đoàn FedEx. Gió bề mặt tại thời điểm xảy ra tai nạn được báo cáo là từ 320 độ ở 26 hải lý trên giờ, giật đến 40. Vì vậy phi hành đoàn phải cho máy bay hạ cánh với tốc độ nhanh hơn bình thường để chống lại điều kiện gió giật mạnh. Ngay sau đó, ATC thông báo rằng đường băng 34L đã sẵn sàng cho máy bay đáp. Phi hành đoàn cho máy bay tiếp cận đường băng với tốc độ nhanh, và cũng như chuyến bay 14, máy bay đã tiếp cận đường băng với va chạm mạnh và xảy ra hiện tượng porpoising. Máy bay nảy lên và rơi xuống 3 lần dẫn đến mất kiểm soát và nghiêng sang trái. Bánh lái bị hỏng, cánh trái bị gãy dẫn đến bị vỡ vành nhiên liệu và bốc cháy ngay sau đó. Lần này hai phi công đã không kịp thoát ra ngoài, cả hai đều thiệt mạng. Các nhân viên cứu hộ phải mất 2 giờ để dập tắt ngọn lửa. Được biết thời điểm xảy ra tai nạn, máy bay còn chứa 28.000 lít nhiên liệu. Ngoài ra máy bay có khoảng 400 kg chất lỏng dễ cháy trên khoang, bao gồm 75 thùng 5 lít polysilazine và 2 thùng ethanol 7,5 lít. Các nhà điều tra Nhật Bản và Hoa Kỳ sau đó đã cử người tới điều tra vụ tai nạn. Sau quá trình điều tra, Ủy ban An toàn Giao thông Vận tải Nhật Bản JTSB đã công bố báo cáo cuối cùng của mình vào ngày 26 tháng 4 năm 2013. Máy bay gặp nạn là do lỗi của phi công cộng với điều kiện gió mạnh và lỗi thiết kế máy bay MD-11. Công ty Boeing nên cải thiện các đặc tính điều khiển và điều động bằng cách cải thiện các chức năng LSAS. Nó được hiểu như hệ thống ống nhún của bánh xe giúp làm giảm lực va chạm mạnh khi hạ cánh. Ngoài ra, Boeing nên lắp đặt hệ thống cảnh báo bằng âm thanh khi sắp có va chạm trên dòng MD-11. Các nhà điều tra cũng nói rằng trong vòng 10 ngày, hai phi công đã bay hơn 48 giờ và di chuyển hơn 17.000 km vượt qua 8 múi giờ. Điều đó làm các phi công mệt mỏi dẫn đến tai nạn.